Bài thơ Tự Hát, tác giả Xuân Quỳnh. Chả dại gì em ước nó bằng vàng, trái tim em anh đã từng biết đấy. Anh là người coi thường của cải, nên nếu cần anh bán nó đi ngay. Em cũng không mong nó giống mặt trời, vì sẽ tắt khi bóng chiều đổ xuống. Lại mình anh với đêm dài câm lặng, mà lòng anh xa cách với lòng em. Em trở về đúng nghĩa trái tim em, biết làm sống những hồng cầu đã chết, biết lấy lại những gì đã mất, biết rút gần khoảng cách của yêu tin. Em trở về đúng nghĩa trái tim em, biết khao khát những điều anh mơ ước, biết xúc động qua nhiều lần nhận thức, biết yêu anh và biết được anh yêu. Mùa thu nay sao bão giông nhiều, những cửa sổ con tàu chẳng đóng. Dải đồng hoang và đại ngàn tối sẫm, em lạc loài giữa sâu thẳm rừng anh. Em lo âu trước xa tắt đường mình, trái tim đập những điều không thể nói. Trái tim đập cồn cào trong cơn đói, ngọn lửa nào le lói giữa cô đơn. Em trở về đúng nghĩa trái tim em, là máu thịt đời thường ai chẳng có. Cũng ngừng đập lúc cuộc đời không còn nữa, nhưng biết yêu anh cả khi chết đi rồi. Bài thơ Mẹ của anh, tác giả Xuân Quỳnh. Phải đâu mẹ của riêng anh, mẹ là mẹ của chúng mình đấy thôi. Mẹ tuy không đẻ không nuôi, mà em ơn mẹ suốt đời chưa xong. Ngày xưa má mẹ cũng hồng, bên anh mẹ thức lo từng cơn đau. Bây giờ tóc mẹ trắng phau, để cho mái tóc trên đầu anh đen. Đâu con dốc nắng đường quen, chợ xa gánh nặng mẹ lên mấy lần. Thương anh thương cả bước chân, giống bàn chân mẹ tảo tần năm nao. Lời ru mẹ hát thuở nào, chuyện xưa mẹ kể lẫn vào thơ anh. Nào là hoa bưởi hoa chanh, nào câu quan họ mái đình cây đa. Xin đừng bắt chước câu ca, đi về dối mẹ để mà yêu nhau. Mẹ không ghét bỏ em đâu, yêu anh em đã là dâu trong nhà. Em xin hát tiếp lời ca, ru anh sau mỗi âu lo nhọc nhằn. Hát tình yêu của chúng mình, nhỏ nhoi giữa một trời xanh khôn cùng. Giữa ngàn hoa cỏ núi sông, giữa lòng thương mẹ mênh mông không bờ. Chắc chiêu từ những ngày xưa, mẹ xin anh để bây giờ cho em.